dao em sửa xong rồi đó. Thì con này em tẻ trên con này để em hướng dẫn cách dùng nhé. Đó, mặt cắt em nó bảo số hao vậy 0202 này để em cắt lại cho mình này. Đó, cắt mặt cắt của nó đó. Em chơi lau tay đấy, chưa lau giấy đó. Còn lại về góc 0203 này, về cái con dao á, thì anh là về là anh cái con chuyện này anh để cố định nha, em đừng có xoay, anh muốn xoay lưỡi thì anh vặn hai con này đó, xoay lưỡi thôi, thì vì này cánh độ cao đủ độ cao hẳn á. Em về xin video lại cho em rồi. Thì bây giờ còn thêm một con dao CT06 này, thì cái cơ bên trong cái bộ này giữ dao nó gãy á, thì em cũng làm lại cho anh chị, em test trên coi này. Dao thì em bảo hành cho anh 6 tháng này ha, sửa chữa là em bảo hành 6 tháng. Đó, mặt cắt ạ. Có cắt vậy này 0204 này. Để em cắt lại nha. Đó, mặt cắt của nó đó. Cái này là em chơi lâu là giấy. Còn lại về con này nó không vậy. Đó, hai con thì con này nó không vậy. Con này thì em làm lại cho em, về vệ sinh lại cho em đây. Tất cả dao em sửa cho anh 3 con đây em đều bảo hành trên 6 tháng. Đó, mặt cắt của dao đó em cắt. Đó, mặt cắt đó. Mình có cắt 0402 về được đấy.